Rồi, chuẩn bị nè. 3, 2, 1. Quá đẹp các bạn. Hi, xin chào các bạn, chào mừng các bạn cùng nhau quay lại với GVN Channel. Hôm nay mình sẽ trên tay cho các bạn một cái sản phẩm rất thú vị đến từ G-Skill quốc tế đã gửi về cho GVN tại Việt Nam này. Đây là một cái kit RAM mang tên là Trident Z Royal thuộc phiên bản hoàng gia đó, Royal là hoàng gia. Thì cái kit RAM này được tận tay G-Skill gửi về cho GVN. Thì trước tiên chúng tôi cũng muốn xin cảm ơn G-Skill quốc tế vì đã hỗ trợ chúng tôi về cái sản phẩm này. Và thứ hai là mình sẽ mở hộp và trên tay nhanh cho các bạn xem cái sản phẩm này nó có gì hấp dẫn. Bây giờ thì bắt đầu ha. Ở đây thì chúng ta sẽ có hai cái hộp, một cái hộp lớn đó và một cái hộp nhỏ. Thì mình sẽ mở hộp trước cái hộp nhỏ cho các bạn xem. Cái hộp nhỏ này nó đựng một cái kit RAM gồm 2 thanh RAM. Đây là cái kit RAM Royal Trident Z. Thì cái phiên bản này có là phiên bản màu gold. Ngoài ra thì G-Skill còn có một cái phiên bản cũng là Trident Z Royal, nhưng nó là phiên bản màu titanium hoặc là màu trôm, tức là cái màu trắng trắng bạc bạc á. Còn đây là phiên bản màu gold ha. Lát nữa mình sẽ nói sâu hơn về cái sản phẩm này. Đó. Và chúng ta cùng nhau mở hộp xem là cái hộp lớn nó có cái gì. Đây là cái hộp lớn của G-Skill này. Rồi, cách đóng gói thì nó sẽ là như thế này. Đó. Tất cả đều được làm từ chất liệu bằng giấy ha. Nó rất là thân thiện với môi trường. Mình đánh giá cao cái vấn đề này tại vì bây giờ nhựa rất là nhiều trên thế giới. Đó, thì đây các bạn có một cái hộc nhỏ như thế này. Đó. Thì ở dưới cái hộc này á, họ sẽ để cho các bạn là một cái cọng dây cáp. Ủa, dây cáp hay dây cáp để làm cái gì ta? Và các bạn có được một cái miếng để mà lau cái thanh RAM của chúng ta trong trường hợp là nó bị dơ. Rồi mình sẽ để lại bên này ha. Rồi. Ở phía trong có cái hộp lớn á, phía sau nó có một cái cổng để các bạn có thể gắm cái điện vào. Đó. Thì đây, ở phía trong thì các bạn sẽ có được một cái hộc để các bạn có thể gắn vào những cái kit RAM trên đó. Và kèm thêm đó nữa thì chắc là cái dây khi nãy là các bạn sẽ ghim vào trong này để mà nó sáng đèn lên lấp lánh ha. Thì đúng với cái concept của G-Skill Trident Z. Rồi, phía trong này các bạn thấy có một cái dòng chữ là Trident Z Royal, nhìn rất là đẹp ha, và cái cách đóng gói của hãng. Rồi, bây giờ mình sẽ mở hộp kỹ hơn cho các bạn xem về cái kit RAM. Về kit RAM của chúng ta ở đây á, thì nó là một cái kit RAM với 2 thanh, dung lượng tổng là 16 GB và các bạn có cái số bus là 3200. Tại vì sao mình lại nói như vậy? Tại vì á, Trident Z Royal nó có rất là nhiều những cái phiên bản khác nhau và có rất nhiều những cái kit RAM khác nhau. Nếu như các bạn xem ở trên những cái trang web nước ngoài á, thì các bạn thấy là đôi khi họ mở hộp á, thì có những cái kit RAM nó dài lên tới đây nè, thì tức là ở trong nó có tới tận là 4 cây. Thì cái kit RAM mà mình nhận được ở đây là 2 cây mà thôi. Thì nó trải dài cái số bus là từ 3000 đến tận tối đa là 4006 MHz. Đó, có rất là nhiều những cái kit RAM khác nhau với những cái phiên bản khác nhau. Đó. Bây giờ mình sẽ lấy cái thanh RAM ra nha. Đẹp quá. Đôi khi sợ nó có vấn đề gì luôn á, không có dám cầm ấy. Rồi, đây là cái kit RAM của chúng ta nè. Bây giờ mình sẽ tháo cái siêu ra để mà mở hộp cho các bạn. Wow, đẹp quá. Phía sau nữa, phía sau cũng có. Rồi, tháo siêu ra. Rồi, mình để đây ha. Về cái dòng sản phẩm Trident Z là cái dòng sản phẩm cao cấp nhất của G-Skill thì như anh em đã biết á, ở tại Việt Nam thì cứ là dân chơi PC thứ thiệt, và nếu như mà các bạn khá giả một chút thì các bạn thấy là họ đều sắm những cái thanh RAM của G-Skill, nhất là cái dòng Trident Z. Tại vì cái dòng Trident Z là một cái dòng RAM nó rất là tốt về mọi mặt, kể cả về hiệu năng và cả ngoại hình bên ngoài, nhất là cái dòng Trident Z RGB. Khoảng đâu đó hồi đầu năm 2018 rất là sôi sục về cái vấn đề đó và rất là nhiều người săn đón và tìm ra những cái kit RAM đó để mà mua. Thì tại vì nó có một cái performance rất tốt, kèm thêm đó nữa là cái ngoại hình của nó rất là bắt mắt với LED RGB tùm lum màu hết đó, 16,8 triệu màu. Và các bạn cũng có được là một cái thanh RAM rất là sang trọng đó. Và riêng cái dòng Trident Z Royal này như là một cái phiên bản gọi là cao cấp nhất của hãng luôn. Thì ở cái phiên bản lần này nó sẽ thay đổi một chút xíu. Nếu như các bạn để ý nha, cái dòng Trident Z bình thường á, thì phiên bản thông thường họ sẽ làm với cái chất liệu là nhôm, cũng là nhôm nhưng mà nó là nhôm phay xước ha, nó phay xước. Thì phiên bản lần này là cái cũng là chất liệu nhôm, tuy nhiên nó được làm đánh bóng và bóng cực kỳ luôn, các bạn có thể soi gương trên đây luôn. Và bởi vì nó
quá bóng nên là các bạn thấy là nó sẽ bám dấu mồ hôi và dấu vân tay rất là nhiều. Đó, mình đụng một chút xíu thì nó đã bám rồi, hèn chi mà họ trang bị cho chúng ta một cái khăn để mà lau. Thì về cái chất liệu nó cũng là nhôm. Đó rồi, cái ở phía trên các bạn thấy được giả giống như là kiểu giả đá quý, đó, đá mài như thế này. Thì cái chất liệu của nó sẽ là chất liệu nhựa acrylic. Nhựa acrylic là một trong những cái chất liệu nhựa rất là cao cấp, và các bạn thấy á, họ làm với cái họa tiết đá quý như thế này á, thì nó sẽ có một cái hiệu ứng về khúc xạ ánh sáng rất là tốt. Khi mà nhìn vào là thấy được cái sự sang trọng ngay. Đó, về cái thanh rao này. Bây giờ chắc là mình sẽ gắn vào trong cái hộp để cho các bạn xem về cái vẻ đẹp của nó ha. Rồi mình sẽ mở cái hộp này ra để mà gắn vào trong đó. Giá dự kiến về Việt Nam theo mình nghe phong phanh đâu đó là một cái kit RAM như thế này tầm khoảng trên dưới 5 triệu đồng cho một cái kit RAM DDR4 bus 3200 như thế này. Hết sức cẩn trọng ha các bạn ha. Rồi, đây là cái kit RAM sau khi bỏ vào trong cái box. Thì bây giờ mình sẽ thử ghim điện vào. Để mà đỡ lằng nhằng rắc rối khỏi phải lấy laptop này kia thì ở đây mình có chuẩn bị sẵn trước là một cái, đây là cái dây của hãng nè. Mình có chuẩn bị trước ở đây là một cái cục pin sạc dự phòng. Đây, các bạn có thể sử dụng pin sạc dự phòng để mà ghim điện cho nó, để cấp điện cho nó. Các bạn có thể xem được cái hiệu ứng lấp lánh của nó. Không biết là nó sẽ như thế nào. Bây giờ mình sẽ ghim một đầu vào đây. Rồi, để ở phía sau nha. Rồi ghim một đầu vào trong cái box như thế này ha. Rồi, chuẩn bị nè. 3 2 1. Quá đẹp các bạn. Đẹp quá các bạn, phải nói là rất là đẹp. Bóng LED ở trên cái thanh RAM này họ trang bị cho mỗi cây là 8 cái bóng LED. Đó, nếu như các bạn nhìn từ trên xuống sẽ khá là khó để mà thấy được những cái bóng LED. Nó gọi là một phiên bản nâng cấp so với phiên bản Trident Z thường luôn. Nếu như phiên bản Trident Z thường á, các bạn sẽ thấy là giữa cái khu vực chuyển tiếp giữa các bóng LED nó sẽ có được một cái khoảng đen. Đó, nó vẫn bị đen khá là khó chịu. Thì phiên bản này hầu như là do cái hiệu ứng ánh sáng khi mà cái phần nhựa acrylic này nó được làm bởi cái bề mặt đá quý á, giả đá quý á, nó trông nó lấp lánh hơn rất nhiều và nó liền mạch hơn rất là nhiều. Thông qua những cái bài test của mình á, thì cái thanh RAM này nó vẫn sử dụng được như những thanh RAM bình thường. Tuy nhiên có một cái mà phiên bản này thua thiệt so với phiên bản thường á, là cái chiếc RAM Trident Z Royal này nó hiện tại chỉ mới được đồng bộ thông cái phần LED á, điều chỉnh LED á, thông qua 2 phần mềm thôi. Thứ nhất là các bạn chỉ có thể điều chỉnh thông qua cái nền tảng AuraSync. Thứ hai là các bạn lên trên website của G-Skill, các bạn download một cái software trực tiếp của hãng về và các bạn custom thông qua cái phần mềm đó. Còn đối với phiên bản Trident Z thường các bạn sẽ thấy là nó được hỗ trợ thêm 2 nền tảng nữa. Thứ nhất là Mystic Light và thứ hai là Fusion của GUI. Thì đây là một cái thua thiệt so với phiên bản cũ. Tuy nhiên mình nghĩ nó vẫn chỉ nằm ở vấn đề phần mềm mà thôi. Nếu như sắp đến cái kit RAM này, những cái thanh RAM này được bán ra rộng rãi trên thị trường á, thì khi đó những nhà làm phần mềm họ sẽ đầu tư hơn cho nó. Còn hiện tại các bạn vẫn có được những giá trị rất đặc biệt, đó chính là cái cây RAM này nó cho phép các bạn điều chỉnh từng bóng LED. Tức là trên cái thanh RAM các bạn thấy nó có 8 cái bóng LED. Nếu như các bạn vào trong phần mềm các bạn sẽ thấy là nó có thể hiện cho các bạn là LED 1, LED 2, LED 3, LED 4 đến tận LED 8. Và các bạn có thể thay đổi màu theo từng cái bóng LED luôn. Đó, thì màu sắc khác nhau lên một cái vẻ ngoài rất là đẹp. Khi mà các bạn ghim cái kit RAM này vào trong cái case của bạn á, nếu như cái cây của bạn đã có lấp lánh RGB rồi thì một cái kit RAM này nữa nó sẽ mang lại cái giá trị rất là lớn. Còn bây giờ thì mình sẽ xin mời các bạn xem một ít những cái hình ảnh liên quan đến cái kit RAM này.
Vậy là mình đã vừa mở hộp và chia sẻ nhanh được cho các bạn về cái kit RAM Titan Z Royal này. Đó, các bạn thấy nó rất là đẹp và rất là vinh dự cho team Given chúng tôi vì đã được nhận cái kit RAM cũng như là một cái món quà đến từ thương hiệu G-Skill. Một lần nữa xin cảm ơn các bạn vì đã theo dõi video clip này. Nếu các bạn thích sản phẩm này á, đừng quên bấm like, share và subscribe cũng như chia sẻ video clip cho bạn bè cùng xem. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.